UAV tấn công của Trung Quốc có thể biến cảnh chiến đấu như phim thành hiện thực. Báo Trung Quốc chê tàu ngầm Mỹ ngu ngốc, điểm lại chuỗi sự cố chết người. Vũ Hán sắp xét nghiệm 200.000 mẫu máu để truy tìm nguồn gốc Covid-19. Mưa lũ ở tỉnh Sơn Tây Trung Quốc khiến cho 15 người chết, thiệt hại kinh tế 770 triệu đô la. Bão mạnh Kompasu càn quét Philippines và Hồng Kông. Tổng thống Myanmar nói thà chết hơn phục tùng chính quyền quân sự. Hé lộ nguyên nhân cái chết nữ blogger trong vụ án chấn động nước Mỹ. Ông Trump muốn bán khách sạn gần Nhà Trắng với giá 370 triệu đô la. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV vừa giới thiệu loại máy bay không người lái UAV vũ trang mới có thể phối hợp với các loại UAV khác để thực hiện nhiệm vụ dò thám và tấn công. UAV có tên WJ-700 Falcon vừa bay thử nghiệm lần đầu tiên vào tháng 1, được xem là yếu tố cốt lõi trong tham vọng của quân đội Trung Quốc để xây dựng hệ thống tấn công tự hành, dù vẫn còn nhiều thách thức về kỹ thuật. Falcon có thể dùng như vũ khí chiến tranh. Nó được sử dụng trong chiến dịch đơn lẻ hoặc phối hợp tấn công với những UAV khác. Đài CCTV cho rằng sức mạnh đáng gờm của nhóm UAV tấn công của Trung Quốc sẽ biến những cảnh chiến đấu như phim trở thành hiện thực. Falcon là UAV tầm cao, có thể bay cao tới 15.000 mét và hoạt động liên tục trong 20 giờ, tốc độ hành trình có thể đạt tới 600 km/h. Falcon được phát triển bởi Tập đoàn Khoa học và Công nghệ Hàng không Vũ trụ Trung Quốc. Thiết kế trưởng Ma Hongzhong cho biết, Falcon có thể bay tầm cao tạo cho nó lợi thế cả về tấn công lẫn phòng thủ. Nó có thể tránh được các loại vũ khí diệt máy bay thông thường. Ngoài ra, trần bay cao còn giúp cho Falcon tạo thêm năng lượng khi phóng tên lửa, bởi vì nó sẽ có tầm tấn công xa hơn. Các loại video của truyền thông Trung Quốc cho thấy Falcon mang được cả các tên lửa không đối đất. Trung Quốc là nhà phát triển và sản xuất UAV lớn nhất thế giới hiện nay, gồm cả mục đích dân sự và quân sự. Liên quan đến tai nạn tàu ngầm Mỹ USS Connecticut trên Biển Đông, cư dân mạng và truyền thông Trung Quốc đang đặt ra hàng loạt giả thiết khác nhau. Nổi bật là nhiều người Trung Quốc lan truyền tin đồn tàu ngầm Mỹ đâm trúng lồng nuôi cá đù vàng, khiến 25 tấn cá trị giá 62 triệu đô la đã bị thất thoát. Dù vậy, chuyên gia Trung Quốc đã bác bỏ giả thuyết này vì không hợp lý. Hơn nữa, cá đù vàng thường được nuôi ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến thay vì Biển Đông. Dù vậy, Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia hải quân Li Jie ở Bắc Kinh hôm 12 tháng 10 cho rằng tàu ngầm hạt nhân Mỹ có khả năng đã đâm trúng rạn nhân tạo. Đó có thể là một con thuyền đắm hoặc một rạn san hô bằng xi măng được thả xuống đáy biển để tạo thêm nơi trú ẩn cho các loài cá. Chuyên gia Li nhận định, tàu ngầm hạt nhân lớp Seawolf của Mỹ thường sử dụng sóng sonar thụ động để phát hiện và xác định vị trí của chướng ngại vật. Sonar thụ động được đảm bảo tính bí mật và có tầm phát hiện rộng, vì vậy thường được tàu ngầm sử dụng trong điều kiện thời bình và các chuyến tuần hành thường nhật. Tuy nhiên, khi tàu ngầm có nhiệm vụ tấn công, xâm phạm hoặc đi qua vùng biển có địa hình phức tạp, các tàu ngầm sẽ phải chuyển sang sonar chủ động để dò tìm vật cản. Dù vậy, tàu ngầm vẫn có thể chọn phương án giữ nguyên sonar thụ động để che giấu hành trình của chúng. Đáy Biển Đông vốn nổi tiếng là môi trường vô cùng phức tạp và khó khăn để phát hiện chướng ngại bằng sóng sonar. Chuyên gia Lee nhận định có khả năng tai nạn xảy ra vì thủy thủ Mỹ đã không chuyển sang chế độ sonar chủ động khi đi vào khu vực đáy biển gồ ghề và cực kỳ phức tạp như Biển Đông. Ông Lee lưu ý, tàu ngầm Mỹ từng gặp nhiều sự cố vì lỗi vận hành trong quá khứ. Ví dụ như hồi tháng 2 năm 2001, tàu ngầm hạt nhân USS Greenville đã đâm trúng và làm chìm tàu cá Nhật Bản ở ngoài khơi Hawaii, khiến cho 9 người chết. Tháng 11 năm 2002, tàu ngầm hạt nhân USS Oklahoma bị hỏng kính tiềm vọng và thiết bị nâng khi va chạm với tàu chở dầu ở Địa Trung Hải. Tháng 1 năm 2005, tàu ngầm hạt nhân tấn công USS San Francisco đâm trúng núi ngầm ở ngoài khơi đảo Guam. Cú chấn động mạnh khiến cho một thủy thủ thiệt mạng, 98 trong tổng số 127 người bị thương. Nhiều người trong số đó không thể thực hiện nhiệm vụ của mình trong tình huống khẩn cấp. Phần mũi tàu ngầm vỡ nát và Hải quân Mỹ suýt mất khí tài trị giá gần 1,6 tỷ đô la ở thời điểm hiện tại.
Trung Quốc đang lên kế hoạch xét nghiệm mẫu máu hàng vạn cư dân thành phố Vũ Hán để truy tìm nguồn gốc COVID-19. Theo CNN dẫn lời một quan chức Trung Quốc cho biết, động thái này diễn ra sau khi quốc tế kêu gọi Bắc Kinh cần minh bạch hơn về nguồn gốc dịch bệnh. Vũ Hán từ lâu đã lưu trữ 200.000 mẫu máu, bao gồm những mẫu máu được lấy vào vài tháng cuối năm 2019, mà chuyên gia WHO cho rằng chúng có thể cung cấp dữ liệu quan trọng về cách virus SARS-CoV-2 khởi phát và lây truyền sang con người. Các mẫu máu được hiến tặng và lưu trữ tại Viện Huyết Thanh Vũ Hán, nhưng suốt 2 năm qua chưa từng được xét nghiệm. Các quan chức Trung Quốc cho rằng họ phải bảo quản số mẫu máu này đề phòng có trường hợp cần thu thập bằng chứng trong các vụ kiện tụng pháp lý. Tuy nhiên, thời hạn 2 năm sẽ sớm kết thúc vào tháng 11 sắp tới. Cách đây 2 năm, dịch bệnh cũng được cho là bắt đầu lây lan đầu tiên ở Vũ Hán. Một quan chức từ Ủy ban Sức khỏe Quốc gia Trung Quốc nói với CNN rằng công tác chuẩn bị xét nghiệm mẫu máu đang được tiến hành. Cập nhật về thảm kịch lũ lụt và sạt lở ở tỉnh Sơn Tây Trung Quốc, tính đến ngày 12 tháng 10, giới chức báo cáo có 15 người thiệt mạng, 3 người khác mất tích. Các di tích lịch sử cũng chìm trong dòng nước lũ, bao gồm điểm du lịch nổi tiếng nhất Sơn Tây là thành cổ Bình Giao. Đây được xem là thành phố cổ được bảo tồn tốt nhất của Trung Quốc. Nhưng đợt mưa lũ vừa qua đã khiến cho 51 điểm bị sập và bức tường thành xuất hiện nhiều vết nứt. Trên toàn tỉnh Sơn Tây, mưa lớn từ ngày 2 tháng 10 đã khiến cho 37 dòng sông xuất hiện lũ. Lượng mưa cũng đạt mức trung bình kỷ lục 119 mm. Khoảng 24.000 hecta hoa màu bị tàn phá, 19.500 ngôi nhà bị sập, hơn 18.000 ngôi nhà khác bị hư hại nghiêm trọng. Thiệt hại kinh tế trực tiếp lên tới 5 tỷ nhân dân tệ, tương đương 770 triệu đô la. 54 trong số 60 mỏ than của Sơn Tây đã bị đình chỉ và chỉ mới nối lại sản xuất vào đầu tuần này. Mặc dù mưa lớn khiến cho các mỏ than phải đóng cửa, tuy nhiên hậu quả không kéo dài và không ảnh hưởng đến sản lượng than của tỉnh trong năm nay. Theo Thời báo Hoàn Cầu, mưa đã tạnh ở khu vực phía bắc tỉnh Sơn Tây và giảm dần ở nhiều nơi khác. Dù vậy, lũ vẫn tiếp tục hoành hành. Nơi chịu ảnh hưởng nặng nhất là vùng nông thôn. Hao Nian, một nhân viên cứu hộ tuyến đầu từng đến tỉnh Hà Nam trong trận đại hồng thủy tháng 7, cho biết thảm kịch mưa lũ lần này ở Sơn Tây có một số điểm rất khác biệt. Tổng lượng mưa lớn hơn, diện tích ảnh hưởng rộng hơn. Dù vậy, mưa kéo dài nhiều ngày chứ không trút xuống quá ào ạt như ở Hà Nam. Mức độ ngập lũ cũng ít nghiêm trọng hơn. Vì vậy, thiệt hại về người ở Sơn Tây cũng thấp hơn so với con số hơn 300 người tử vong ở Hà Nam vào mùa hè. Đến cuối ngày 12 tháng 10, giới chức Philippines cho biết ít nhất 11 người chết và 7 người khác mất tích trong đợt mưa lũ lớn do ảnh hưởng của bão Kompasu kéo theo ngập lụt và lở đất. Trong số các nạn nhân tử vong, có 6 người qua đời do 4 vụ lở đất khác nhau chôn vùi các ngôi nhà ở tỉnh Benguet, miền Bắc. 2 người khác vẫn đang mất tích. Cơn bão càng quét đảo Luzon, đông dân nhất của Philippines vào hôm thứ Hai, với sức gió hơn 100 km/h, khiến gần 16.000 người sơ tán. Tổng thống Rodrigo Duterte đang cùng các quan chức chính phủ giám sát chặt chẽ tình hình hiện tại. Kompasu là cơn bão thứ 13 tấn công Philippines trong năm nay. Quốc gia này thường hứng chịu khoảng 20 cơn bão mỗi năm, gây ra mưa lớn và sạt lở chết người. Hiện bão Kompasu đang hướng về tỉnh Hải Nam của Trung Quốc và đặc khu hành chính Hồng Kông. Bão có thể mạnh dần lên. Sáng nay, thị trường chứng khoán Hồng Kông ngừng giao dịch. Trường học và cơ quan chính quyền đóng cửa do bão Kompasu rất mạnh đang tiến về thành phố, gây mưa to, gió lớn. Toàn đặc khu đã chuyển sang trạng thái đóng cửa trú ẩn. Đến 6 giờ sáng nay, Hồng Kông chứng kiến ngập lụt nhẹ ở các vùng trũng và ít nhất 35 gốc cây bị quật đổ. Nhiều người bị thương và một người chết, theo giới chức thông báo lúc 11 giờ sáng. Nạn nhân tử vong là một người đàn ông 31 tuổi, bị mất kiểm soát mô tô do điều khiển do thời tiết xấu. Nạn nhân ngã đập đầu xuống đường, được đưa tới bệnh viện nhưng đã qua đời vào chiều hôm qua, ngày 12 tháng 10. Hiện cảnh sát đang điều tra thêm trường hợp này. Các trung tâm tiêm chủng của Hồng Kông và 10 điểm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 hiện đã đóng cửa. Trong khi đó, theo website của cảng hàng không quốc tế Hồng Kông, 74 chuyến bay bị hủy vào hôm nay. Tổng thống Myanmar Win Myint bị bắt giam sau vụ đảo chính hồi tháng 2. Vừa hầu tòa cho lời khai vào hôm qua, 12 tháng 10, ông tuyên bố đã từ chối từ chức dù bị quân đội ép buộc chỉ một thời gian ngắn trước vụ chính biến. Tổng thống Win Myint đã hầu tòa với hàng loạt cáo buộc, bao gồm xúi dục hành vi phạm tội. Tổng thống khai rằng tướng lĩnh quân đội đã tiếp cận ông vài giờ trước khi đảo chính ngày 1 tháng 2 và yêu cầu ông Myint từ chức với lý do sức khỏe. Tướng lĩnh cảnh báo tổng thống sẽ gặp rủi ro lớn nếu từ chối. Tuy nhiên, ông Myint nói sức khỏe vẫn ổn và thà chết còn hơn phải phục tùng. Quân đội Myanmar đang tìm kiếm cơ sở pháp lý theo hiến pháp sau khi thực hiện đảo chính, cáo buộc bầu cử năm nay có gian lận.
đảng của nữ lãnh đạo Aung San Suu Kyi đã chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử trước đó. Nhiều chuyên gia luật khẳng định việc quân đội bắt giam Tổng thống Win Myint, bổ nhiệm Phó Tổng thống là cựu quan chức quân đội lên thay thế và tuyên bố tình trạng khẩn cấp là những hành động vi hiến. Lời khai của ông Win Myint mới đây được hứa hẹn sẽ là bước ngoặt mới để phe ủng hộ dân chủ tiếp tục đấu tranh với chính quyền quân sự. Vụ án của Gabby Petito, cô gái biến mất bí ẩn khi đi du lịch cùng bạn trai và sau đó được tìm thấy tử vong ở bang Wyoming, đã gây chấn động dư luận Mỹ thời gian qua. Đến hôm 12 tháng 10, cảnh sát điều tra ở Wyoming thông báo nguyên nhân cái chết là bị siết cổ. Bác sĩ pháp y Brent Blue ở hạt Teton cho biết nạn nhân bị siết cổ gây tử vong vào khoảng 3 hay 4 tuần trước khi thi thể được phát hiện vào ngày 19 tháng 9. Hôn phu Brian Laundrie, người từng xảy ra tranh cãi nảy lửa với nạn nhân trên hành trình xuyên Mỹ, đã biến mất được gần 1 tháng. Cặp đôi Petito 22 tuổi và hôn phu lớn hơn cô 1 tuổi Laundrie đã khởi hành từ nhà bố mẹ nữ blogger ở Long Island, bang New York vào đầu tháng 7. Họ di chuyển qua các bang Kansas, Colorado, Utah và Petito đều ghi lại hành trình rong ruổi này, thu hút hàng vạn người theo dõi trên mạng xã hội. Cô đăng những bức ảnh cuối cùng vào ngày 25 tháng 8 trên Instagram. Cùng ngày hôm đó, cô nói chuyện lần cuối với mẹ qua điện thoại. Laundrie lái xe van trở về nhà bố mẹ ở bang Florida một mình vào hôm 1 tháng 9. 10 ngày sau đó, mẹ của Petito đến sở cảnh sát New York báo cáo con gái mất tích. Qua điều tra, cảnh sát phát hiện góc khuất trong cuộc sống lãng mạn của cặp đôi, điều chưa từng được tiết lộ trên mạng xã hội. Theo video do cảnh sát ghi lại vào hôm 12 tháng 9, cặp đôi đã tranh cãi gay gắt và cô gái đã đánh vào cánh tay hôn phu của mình. Sau khi hỏi chuyện trong 1 giờ, cảnh sát đề nghị hai người tách nhau ra trong đêm hôm đó. Sau khi trở về Florida, Laundrie được luật sư khuyên không trả lời câu hỏi của cảnh sát địa phương. Người đàn ông rời khỏi nhà bố mẹ vào ngày 14 tháng 9 và nhắn lại là muốn thám hiểm khu bảo tồn hoang dã Canton. Cảnh sát và Cục Điều tra Liên bang FBI cùng với thợ lặn, chó nghiệp vụ và trực thăng đã triển khai chiến dịch tìm kiếm Laundrie nhưng không có dấu vết. Khu bảo tồn Canton vốn là vùng đầm lầy rộng lớn và dày đặc cá sấu sinh sống. Ngày 23 tháng 9, một tòa án liên bang ở Wyoming phát lệnh truy nã Laundrie với cáo buộc sử dụng trái phép thẻ ngân hàng của Petito từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9. Chi tiêu ít nhất $1.000. Hiện vẫn chưa có đủ căn cứ để cáo buộc người đàn ông về tội giết người. Tập đoàn Trump Organization của gia đình cựu Tổng thống Donald Trump đang đàm phán để bán quyền cho thuê khách sạn ở thủ đô Washington, D.C. gần Nhà Trắng. Thương vụ ước tính trị giá hơn $370 triệu, theo Wall Street Journal hé lộ vào hôm 12 tháng 10. Tờ báo dẫn nguồn thạo tin cho biết, tập đoàn đầu tư GGI Merchant Group có trụ sở ở Miami đang đàm phán thu mua. Các bên chưa có thỏa thuận cuối cùng và nhiều đối tác tiềm năng khác cũng muốn đàm phán với tập đoàn Trump. Được biết, khách sạn quốc tế Trump Hotel cách Nhà Trắng chỉ hơn 1 km, được đánh giá là viên ngọc quý của đế chế kinh doanh của gia đình cựu tổng thống. Đây là một trong những khách sạn tốt nhất của nước Mỹ, với nội thất sang trọng, dịch vụ đẳng cấp và giá phòng đắt đỏ bậc nhất. Tập đoàn Trump Organization không sở hữu tòa nhà khách sạn này mà nó được cải tạo từ tòa nhà bưu điện cổ thuê lại của Cơ quan Quản lý Dịch vụ Chung GSA của chính phủ vào năm 2013, có thời hạn 60 năm. Tập đoàn được cho là chi hơn $200 triệu để cải tổ khách sạn với hơn $100 triệu vay từ ngân hàng Deutsche Bank. Khách sạn khai trương vào tháng 10 năm 2016, nhanh chóng trở thành địa điểm yêu thích mà ông Trump tiếp đón các lãnh đạo công ty, chính trị gia và những người vận động hành lang trong và ngoài nước. Tuần trước, Ủy ban Giám sát và Cải cách Hạ viện Mỹ công bố tài liệu cho thấy khách sạn của ông Trump nhận được khoảng $3,75 triệu tiền từ thanh toán từ các chính phủ nước ngoài, nhưng vẫn thua lỗ hơn $70 triệu trong thời gian ông Trump điều hành Nhà Trắng. Tập đoàn Trump Organization bác bỏ các báo cáo này và gọi đó là tài liệu cố ý gây hiểu lầm, vô trách nhiệm và sai sự thật. Một trận động đất mạnh 6,3 độ làm rung chuyển đảo Crete của Hy Lạp vào hôm 12 tháng 10, gây thiệt hại nhẹ cho hòn đảo Địa Trung Hải này. Hiện không có báo cáo thương vong, tâm chấn ở trên biển, độ sâu chỉ 2 km, cách làng Zagros, miền đông hòn đảo khoảng 23 km về hướng đông. Rung lắc có thể cảm nhận trong các tòa nhà cao tầng ở Cộng hòa Ship, cách xa tới 600 km. Video an ninh cho thấy các máy tính và điện thoại trong một cửa hàng đã chuyển động mạnh, trong khi mọi người tìm nơi trú ẩn. Đây là cơn địa chấn thứ hai ở đảo Crete, sau khi động đất mạnh 5,8 độ xảy ra vào cuối tháng trước khiến cho một người thiệt mạng. Theo các nhà địa chất học Hy Lạp, hai vụ động đất xuất phát từ hai vết đứt gãy khác nhau. Một trận cháy kinh hoàng vừa bùng phát vào thứ Hai, 11 tháng 10,
tại một nhà kho ở Santiago, Chile, khiến cho một người thiệt mạng. Đám cháy bắt đầu vào lúc nửa đêm hôm thứ Hai tại nhà kho của công ty Ante, chuyên nhập khẩu và lưu trữ các công cụ, vật liệu xây dựng và phụ tùng cho xe cộ. Các nhà chức trách cho biết nạn nhân là một công dân Trung Quốc ở độ tuổi 60. Cảnh sát nói thêm, cần phải tiến hành phân tích dấu vân tay để xác định chắc chắn 100% danh tính nạn nhân. Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân vụ cháy, nhưng những sản phẩm như hóa chất và các vật liệu dễ cháy khác có trong nhà kho đã làm ngọn lửa bùng phát mạnh hơn, khiến việc dập lửa gặp nhiều khó khăn. Trận cháy lớn đến nỗi phải huy động khoảng 350 nhân viên cứu hỏa từ nhiều khu vực lân cận cùng đến nhà kho dập lửa và sơ tán người dân xung quanh. Ghi nhận cho đến thứ Ba ngày 12 tháng 10, các nhân viên cứu hỏa vẫn tiếp tục chiến đấu với ngọn lửa. Đơn vị khẩn cấp quân sự UME của Tây Ban Nha vào hôm 12 tháng 10 đã triển khai lực lượng đến đảo La Palma giúp người dân quét dọn các tàn tro núi lửa trên nóc các tòa nhà. Tàn tro và bụi bẩn đã tích tụ dày đặc ở làng Las Machas gần miệng núi lửa. Từ khi thức giấc hôm 19 tháng 9, núi lửa đã liên tục phun trào dòng dung nham khổng lồ, bao phủ diện tích gần 600 hectare, hủy hoại gần 1.200 công trình và hàng loạt các trang trại của người dân. Ước tính có khoảng 6.700 người phải sơ tán. Hiện sân bay La Palma vẫn phải duy trì mở cửa, nhưng ngày nào cũng có chuyến bay bị hủy. Hôm 12 tháng 10 phải hủy bỏ 11 chuyến bay. Mất tích là một vấn đề đau lòng cho bất kỳ gia đình nào trên thế giới khi đồn cảnh sát trình báo. Thế nhưng, rất may mắn cho một gia đình ở Đức là cô gái nhỏ 8 tuổi của họ mất tích vào hôm Chủ nhật 10 tháng 10, đã được cảnh sát tìm thấy vào hôm 12 tháng 10. Phát ngôn viên cảnh sát địa phương tiết lộ cô bé được tìm thấy trong một khu rừng ở địa phận Cộng hòa Séc. Khi lực lượng chức năng tiếp cận, cô bé có phản ứng tốt nhưng bị hạ thân nhiệt nghiêm trọng. Cô bé sau đó đã được chuyển đến bệnh viện để theo dõi và điều trị. Trước đó, cô bé cùng gia đình đã có chuyến đi bộ đường dài thưởng ngoạn phong cảnh tại vùng núi ở biên giới Séc, Đức. Sau đó, cô bé được xác định mất tích khi đang chơi đùa cùng anh trai và người em họ. Cảnh sát địa phương ở Đức ngay khi nhận tin đã lập tức liên hệ gia đình của bé gái để thông báo về tin vui này. Được biết, đứa trẻ mất tích đến từ thủ đô Berlin của Đức. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.